quý vị đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được dựa theo format của đài truyền hình Kansai TV Nhật Bản. Chương trình đồng hành cùng với nhãn hàng Max Hair, viên uống ngăn ngừa rụng tóc. Ngày hôm nay chúng ta lại gặp lại nhau và cùng kết nối cho hai cặp đôi để xem họ có đồng ý hẹn hò hay không nha quý vị. Nào, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cặp đôi đầu tiên. Hả Mang? Mình sẽ chở bạn nữ đưa đi về đón về, mang hoa, mang quà tặng tới công ty. Có hói thì em cũng không quan tâm lắm, tại vì bây giờ mình có đóng Max Hair. Bụng bự á thì mình đi tập gym. Nếu anh hô á đã có nha sĩ. Mời bạn nam. Wow. Mời bạn nữ. Tai sách nách mang ha. Bây giờ chúng ta sẽ giới thiệu về mình. Ưu tiên bạn nữ. Dạ, em xin chào quý vị khán giả. Em kính chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh và em chào anh bên ấy ạ. Dạ, em tự giới thiệu, em tên là Quỳnh Trang, năm nay em 27 tuổi. Hiện em là giáo viên tiếng Anh của một trung tâm ngoại ngữ ở Sài Gòn ạ. Quê quán của em thì ở Lâm Đồng. Lâm Đồng xuống đây dạy ngoại ngữ. Bạn trai, xin mời bạn giới thiệu. Dạ, em là Nguyễn Thanh Huy, kỹ sư điện tử công ty cổ phần Thể Thao Thu. Dạ, hiện tại em đang làm ở quận Nhất, sinh sống ở tại Sài Gòn. Quê quán em ở Tiền Giang. Gì rung quá vậy bạn? Mong anh Linh giúp đỡ em với anh Đồng Hương. Ủa vậy hả? Dạ. Anh ở Long Hưng, em ở Vĩnh Kim. Trời ơi, sát bên. Bình tĩnh lên em. Dạ. Thôi giờ mình vô luôn vấn đề đi. Thế nào mới hợp giờ nói luôn để coi bên đây có hợp không? Thứ nhất là phải trung tình. Dạ, rồi em thì thích mẫu người của gia đình, biết quan tâm, chia sẻ cùng thương yêu vợ con, có công ăn việc làm ổn định. Không thì anh Dạ. kìa, công ăn việc làm của anh thì giờ ổn định rồi đó. Dạ. Còn ủa có chăm sóc bạn gái không anh? Dạ Anh có chị. chăm sóc sao đâu nói Chăm sóc nghe. nào thử ra chăm sóc coi. Cái cuối tuần thì thứ ăn thứ bảy chủ nhật thì rất thích làm, sau một tuần mình làm việc mệt chứ đó thì mình dành thời gian mình hay là đi chơi, đi xem phim hoặc là đi ăn, đi uống nước rồi chẳng hạn. Rồi nhưng mà khi mình hẹn chẳng hạn như mình thích nhưng mình sẽ chở bạn nữ đưa đi về đón về vậy đó. Đưa đón về. Dạ. Rồi có mua quà gì không? Dạ em cũng có thường tặng, nhưng mà thường. cái dịp như thế nào đó hoặc những cái trường hợp thế nào đó thì mình sẽ tặng quà. Có lãng mạn với bạn gái không? Tính em thì em cũng thích lãng mạn. Thí dụ một lần lãng mạn nhất của bạn là gì? Tả sao ra lãng nhách đi. Thử thôi. Ví dụ nếu như ngày sinh nhật của bạn gái thì em thích như em sẽ là mang hoa, mang quà tặng tới công ty. Sau đó thì hết giờ làm thì hai người sẽ cùng nhau đi chơi, rồi mình sẽ đi ăn uống chẳng hạn, rồi hai người sẽ giống như là tìm không gian riêng chẳng hạn như ngồi quán cà phê để ngồi nói chuyện. Chưa lãng mạn. Cái đó mới tầm tạm thôi, ai cũng làm được hết trơn. Hẹn bạn tới trước cửa nhà, mình cho người phun mưa ướt áo ướt quần hết trơn, xong rồi tặng qua quỳ gối dưới mưa tặng ha. Xong bạn nói ủa sao tự nhiên mưa? Nó anh làm mưa đó em. Bạn nữ còn yêu cầu gì nữa không? Em thích một anh cao to hơn em, tại vì tướng em cũng đô rồi, có đôi mắt 2 mí. 2,5 mí luôn. Dạ, Rồi. vậy tốt. Đô là đô làm sao? Cao nhiêu? Dạ, cao cỡ 1m7 đó chị. Có luôn. Bây giờ ví dụ như là anh đó có hói thì em cũng không quan tâm lắm, tại vì bây giờ mình có đóng Max Hair. Đúng Dạ. rồi. Nếu có bụng bự á thì mình đi tập gym. Đúng luôn. Dạ, còn nếu anh hô á thì anh đã có nha sĩ. Đúng luôn, sao Dạ. dễ chịu vậy? Tại vì em quan tâm nhất đó chính là tính cách thôi chị. Hay. Dạ. Đúng rồi. Dạ. Em dễ thương vậy. Giáo viên dạy tiếng Anh. Ủa rồi dạy cấp độ nào em? Người lớn hay con nít? Dạ, em dạy cấp 1, 2, 3 chị. Rồi. Dạ, lý do ế thì có 2 yếu tố. Thứ nhất là môi trường. Ở môi trường của em thì toàn là giáo viên nữ thôi. Còn yếu tố thứ hai thì em nghĩ về mặt thời gian. Tại vì thời gian của em á là khác với mọi người thì đi làm thì em đi chơi, mọi người đi chơi thì em đi làm. Sao là em dạy buổi tối hả? Dạ, nguyên từ thứ hai đến thứ bảy thì em dạy buổi tối hết chị. Rồi nguyên ngày thứ bảy chủ nhật cũng làm. Cả đêm từ suốt tuần. Còn thứ bảy chủ nhật là dạy luôn cả ngày lẫn đêm. Đúng Dạ, không? Dạ, đúng rồi. Rồi. Để biết đường anh sắp xếp anh đi học chứ gì hết á. Tiếng Anh giỏi không? Dạ em tiếng anh dở. Rủ anh Linh đi học chung, anh cũng cần người bạn học chung tiếng Anh với ảnh cho vui. Anh no speak English. Ủa mà sao ngồi Anh có cái tướng bằng gì English khép for nép children vậy? đó. Anh Linh, nãy giờ kiểm tra giới tính chưa vậy? Anh với ảnh ngồi giống như nhau nè. Đàn ông mình ngồi mình phải thoải mái ra. Dạ. Gì mà khép vô vậy? Ta rung quá ta ngồi vậy đó. Có chung thủy không bạn? Mình có thương thì mình mới chung thủy, không có thương là mình sẽ không chung thủy. Cũng lành ha. Ủa Nói nhưng mà chuyện sao mới. ngồi sao có túm hai cái tay lại hoài vậy? Mình có tật xấu gì không? Gặp trúng người, trúng đối tượng thì em sẽ có thể nói nhiều, còn không thì nó bình thường, em ít nói. Hiện giờ là đang bình thường hay là đang Nói chung là đang cũng bình thường. bình thường mà là vậy đó hả? Em nói chuyện với chị nãy giờ chị hỏi một câu em trả lời có một câu, em đâu có nói nhiều đâu. Trời ơi là trời. Mà định chừng nào kết hôn? Chung nếu mà quen mà hai bên mà thấy hợp tính với nhau thì trong vòng khoảng 1 đến 2 năm là ok. Thí dụ như tao hỏi là
định chừng nào kết hôn? Mình ít nói mình chỉ trả lời dạ 1 năm, dạ 2 năm, và làm nguyên tràng luôn vậy đó. Nhưng mà em sợ nó 1 năm rưỡi bạn Đó. lúc em lố qua năm thứ 2 các bạn nói em không bị uy tín. Công nhận ít nói ghê, con trai ít nói dễ sợ luôn nghe. Mai phải làm khó lắm, thấy không? Để em qua làm khó là đàn gái nè. Không, nhưng mà anh bị dễ xíu. Dễ xíu ha. Dạ. Nhưng mà trước khi qua anh hỏi em là em Dạ. muốn người phụ nữ em yêu phải như thế nào? Em thích là giống như là cũng bé bé xinh xinh dễ thương chút xíu, Bé là lắm. tiếp người phụ nữ của gia đình, dung hòa với công việc với việc gia đình là ok. Thì nói chung là bạn nữ chung thủy thì hai bên chung thủy thì sẽ thương nhau. Bạn thủy nêu chung nữ cũng được ha. Rồi để em qua anh coi sao nha. Dạ em chào anh. Chào em, dễ Dạ. thương. Anh bên đây rất là mộc mạc chất phác. Dạ. Đẹp trai. Bé này cũng xinh xinh. Khi mà lấy nhau về rồi tiền bạc kinh tế như thế nào, ai làm gì không? Dạ, em thích mẫu người không có gia trưởng anh. Tại vì cái thời đại bây giờ hiện nay á thì nó cũng phát triển rồi, cho nên là người đàn ông em nghĩ cũng nên chia sẻ việc nhà với lại người phụ nữ. Có không thích tật xấu gì người đàn ông? Nói nhiều quá được Dạ. không? Dạ nói nhiều nhưng mà cũng tùy người thôi. Ví dụ nói chuyện với em thì phải nói nhiều, nhưng mà nói chuyện với cô khác thì phải nói ít. Dạ. Được, quan điểm rõ ràng. Dạ. Ha. Bữa nay mình đi có người nhà mình đi theo không? Dạ em đi với bạn đồng nghiệp của em. Rồi, đâu cho gặp bạn đồng nghiệp của em coi. Chào bạn. Chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường ạ. Rồi, bạn thấy bạn nữ này như thế nào? Con nữ này rất là xinh, nghĩ là hai người chắc sẽ hợp nhau ạ. Bên kia thấy ẻo lả quá rồi, nhắm ẩm cô này nổi không? Dân làm điện tử nhưng mà làm bên thể thao á, nên chắc cũng đủ sức khỏe rồi chị. Chút xíu nữa kêu thử ha. Rồi, đàn gái mình có đi với ai không em? Dạ em đi với bạn thân của em ạ. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ạ. Rồi. Em với Trang á, thì đã là bạn thân với nhau từ hồi mầm non rồi, cho nên là tính từ cách mầm của non Trang luôn dạ, á hả? đúng rồi. Cho nên là tính cách của Trang thì em biết rất là rõ. Trang á, là một người rất là chín chắn, là chu đáo và luôn luôn là biết lắng nghe và quan tâm đến mọi người xung quanh. Còn anh thì thực sự để mà đánh giá một con người thì rất là khó. Em cảm nhận thấy là anh rất là hiền, nhìn anh rất là có một cái gì đó cũng là yên tâm và có thể là che chở được cho người bạn gái. Rồi, cảm ơn bạn. Bây giờ mình kéo màn lên cho hai trẻ gặp mặt nha. Kéo màn. Rồi, Nào. banh banh hai cái tay ra. Dạ rồi, em cảm ơn anh nhiều ạ. Thấy giật mình hay nổi da gà hay sao? Dạ bình thường anh. Dạ. Thấy tự nhiên đi tới xong tặng cái... Dạ anh nãy giờ mình nói chuyện qua trước khi mình kéo màn á, với lại bây giờ gặp mặt thì anh cảm nhận em như thế nào ạ? Cái tiêu chuẩn của mình đưa ra thì nói chung là mình đáp ứng được. Anh em. Làm gì dịnh ghế chặt đâu, chạy xe luôn. Dịnh ghế cứng ngắc à. Nằm tính lên, mạnh mẽ lên. Thì bạn cứ thắc mắc gì bạn cứ hỏi. Anh em. Hỏi đi em. Hỏi Cảm nhận về thấy em anh sao lần này đầu kia. tiên như thế nào? Hỏi đi Bạn nhìn Không mình có bạn nào ở đây hết trơn á. Giờ anh em không? Tại vì cái từ này nói cho em chưa có nói được với ai á. Bây giờ nói 2, 3. Rồi ông này phải coi là giới tính ổng quá à. Anh hỏi em cảm nhận về anh thế nào? Anh hỏi em cảm nhận về anh thế nào? Em thấy anh là một người nói chung là rất là hiền, cũng dễ thương. Dạ. Dạ em nghĩ thì hiền là có phải là hợp với em rồi đó. Nãy tôi có nói với bạn ở dưới là thấy ảnh ngồi không? Em có nghi ngờ gì về sức khỏe của anh không? Giới tính của anh không? Dạ chắc có lẽ anh run thôi chị. Không phải đâu. Rung thôi. Anh đứng lên. Nhìn dưới quê ta lên mà. Khỏe Hay không? bây giờ Bình thường vậy, em là dân thể thao mà. Là đứng lên cho cổ coi. Ẩm thử ha. Còn không là hít đất á. dạ phải hít đất đi chị, để kiểm tra sức khỏe của ảnh. Hít đất đi em. Thiệt hả chị? Trời, chị có khi nào nói giỡn không trời? Hít đi. Anh không cứu em gì trơn. Không, mình phải cố gắng mình tập thể dục thôi. Anh đồng hương mà anh phải cứu em chiêu chứ. Cái này cứu không có được, cái này phải làm thôi. Cái này có gì đâu cứu, này anh làm cũng được mà. Cái gì đâu chổng cái đít lên trời. Thôi được rồi. Trời ơi, thôi không được rồi, thôi Hít thôi. đất gì như ngọn núi vậy trời. Không có, em là sửa máy thì em khỏe vì cái tay với cái chân. À dạ, thôi em đó, trời mặt đỏ chứ. Bây giờ thoải mái chưa? Có anh đứng kế bên nè. Bây giờ anh cảm giác rằng trái tim anh bắt đầu đập mạnh rồi đó, nói thử coi. Không, em đập bình thường chưa có mạnh. Rồi bây giờ chốt lại một câu cuối cùng nè. Bắt đầu. Bắt đầu.
Thì em nói là thì bạn nữ thì là dễ thương, những cái điều kiện của hai người thì hợp với nhau, quan trọng là cả hai bên cảm nhận về nhau giây phút ban này thôi, rồi sau đó thì mình quyết định là có hẹn hò hay không thôi. Là sao quỳ chất vậy? Qua cái trao đổi vừa rồi anh cảm giác là có thể hình như anh với em đã làm một gì đó, anh sẵn sàng thao thức vì em, thí dụ gì đó. Rồi bắt đầu. Cái này không đúng rồi anh ơi, sao thức giờ sáng thì lấy ai đi làm. Em nói trước đi. Dạ, từ khi em đăng ký chương trình á là em lên đây với một cái thái độ rất là nghiêm túc. Tại vì ở trên này mình không thể hiểu nhau hết được. Thì em hy vọng là ra ngoài thì mình cũng có cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Cái gì dạ? Nếu mình đến đây cũng là một cái duyên thì nếu có cơ hội thì mình sẽ tìm hiểu nhau ngoài nhiều hơn. Ở ngoài thì em hy vọng là anh, cái cách nói chuyện giống anh Quyền Linh vậy đó, là không biết bên ngoài anh có nói chuyện được vậy không ạ? Nói chung là người miền Tây nói chuyện rất là chất phác, nên bình dân. Anh với anh Quyền Linh gì đó thì bản chất là cũng người cùng quê, ở cái bên nhau, nói cách nói chuyện nó cũng tự giống nhau thì thôi. Quyền Linh vậy đó hả anh Quyền Linh? Em còn nhỏ dại thông cảm, nhát thôi. Nhưng mà em tin đi, những người này tốt lắm. Đây nãy giờ anh xúi gì đâu có làm. Nếu ta làm là không đúng. Dạ. Có lập trường. Đúng là cái khác. Dạ. Thích đất thì tướng hơi xấu. Cho hiểu nhau ha. Mình đồng lại điều gì các bạn? Những điều đó có giúp chúng ta bấm nút hay không? Cảm thấy không đồng điệu thì không cần bấm nút. Để cho người khác bấm. 1 2 3. Hết Hết thời gian. Sao không bấm cưng? Dạ, tại vì em cảm thấy là cái tim nó chưa có đập nhiều. Em thì cảm giác tình yêu mình khác khác. Em cảm nhận như thế nào? Dạ, em nghĩ là khi mình lên đây á là mình đã tự tạo cho mình một cơ hội. Đúng. Em lên chương trình nhiều người sẽ nhìn thấy em. Đúng luôn. Họ có thể thấy được em là hợp gu với họ chẳng hạn, và họ lại nhấn like cho em. Đúng rồi. Nhiều người sẽ bấm nút cho em. Rất là dễ thương. Đây, quà tặng dành cho hai bạn, nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa của mình nha. Rồi. Trước giờ em có một mối tình rất là sâu đậm. Từ đó tới giờ chả quen ai. Cái tiêu chuẩn lại hơi giống bạn gái cũ một tí xíu. Cái gì trời? Ai, tiếc quá nhỉ. Có lẽ họ chưa cùng nhịp đập trái tim với nhau. Hèn chi ép hoài không chịu nói. Hồi lúc đầu á, bạn trai có nói một câu là nếu mà gặp đối tượng thì em nói rất là nhiều. Nhưng nếu không trúng đối tượng thì em không có nói. Vì bạn ấy rất thật. Thì tôi tôn trọng những cái sự thật đó quý vị. Còn bây giờ xin mời quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục cặp đôi thứ hai. Hả Mai? Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Rồi, bây giờ mình giới thiệu về mình đi. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường cùng bạn nữ bên kia và quý khán giả. Em tên là Phan Trường Duy, 26 tuổi, đang quản lý một vài phòng gym ở quận 7, quê em ở Bảo Lộc, Lâm Đồng. Em hiện tại thì đang ở với em gái của em. Rồi, Duy quản lý một cái phòng tập gym. Dạ. Người đang thùi lùi. Đang từ đầu tới chân luôn. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, em chào chị Cát Tường, anh Quyền Linh, quý vị khán giả và anh bên kia. Em tên là Thanh Loan, năm nay em 24 tuổi, quê ở Vũng Tàu. Em hiện tại thì đang làm ở Sài Gòn. Em làm cái gì? Em làm nhân viên xuất nhập khẩu ạ. Em trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Hồi đi học thì có mối tình vu vơ, rồi từ đó tới giờ chả quen ai. Trời đất ơi! Ủa sao vậy? Hồi đi học á thì cũng có một vài bạn theo, nhưng hồi đó cứ nghĩ là học xong rồi tính. Rồi tới lúc học xong đi làm mà do môi trường toàn là nữ không có nam, tối về cũng không có ra ngoài nhiều nên cũng chả quen ai. Vậy lúc rảnh rỗi em làm cái gì? Thì cũng cà phê với bạn thôi chị. Rồi buồn vậy chưa có, vậy là mối tình đó có gọi tính là mối tình không? Được vài tháng chắc cũng tính. Tính luôn ha. Rồi bên kia. Dạ, thì trước giờ em có một mối tình rất là sâu đậm và đã chia tay được hơn 1 năm. Bây giờ em tập trung vào công việc thôi. Sâu đậm là mấy năm bạn? Chỉ khoảng 3 năm, nhưng mà có thể là sau mối tình đó thì có một khoảng thời gian là em không muốn quen bạn gái khác. Bây giờ nhắc lại bạn vẫn còn rưng rưng đúng không? Vẫn còn xúc động đúng không? Một chút. Một chút. Hiện tại thì đã dứt hẳn và em không còn thấy tiếc nuối nữa.
tình yêu cũ cho nó trôi qua đi. Bạn gái giới thiệu trước đi. Những cái điểm mạnh và điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em thì tự tin, cũng dễ hòa đồng. Còn điểm yếu mà làm em tự ti chắc là hát dở. Hát hay không bằng hay hát, có gì đâu tự ti. Mình muốn tìm một bạn trai thế nào hả bạn gái? Ngoại hình thì ưa nhìn, cao trên mét 7. Về tính cách thì em nghĩ là mẫu người của gia đình đó chị. Biết chia sẻ, rồi tốt tính. Một người bạn trai sống tình cảm, cũng hơi ước ác lãng mạn một chút, em thích không? Xến cũng được chị. Xến cũng được hả? Dạ. Bạn trai có lãng mạn không bạn trai? Có chị ạ. Mình hẹn hò đầu tiên đó, bạn tính tổ chức như thế nào? Em thích tới những phòng trà nhạc trịnh, hoặc là những quán cà phê, hay là những nhà hàng lãng mạn và nó ít xô bồ. Thì em nghĩ là đó là một điểm cộng để đúng vào mong muốn của bạn gái bên kia là cần một bạn trai lãng mạn một chút xíu. Lãng mạn gì đâu, đi coi ca nhạc thì cũng đâu có lãng mạn, mình phải làm gì để mới lãng mạn? Dạ. Nó sẽ có nến, có hoa và có nhạc gì ạ? Em có thế mạnh gì? Rồi. Em rất là vui vẻ, hòa đồng với mọi người. Bạn này dễ em có rất là chung thủy. Và khi em đã quyết định làm cái gì đó thì em sẽ theo tới cùng. Nhưng mà điểm yếu của em là em hơi khó tính. Cho bạn gái nói tiếp cái là hồi nãy mới nói bạn trai mình thích cái điểm nào rồi mình không thích cái điểm nào. Không quyết đoán, nói chung người nhu nhược đó chị. Em không thích gì ở người phụ nữ? Em không thích một người quá xe xua, trang điểm đậm. Em thích một người chung thủy và biết làm việc nhà. Em biết nấu ăn. Em cũng không thích sự bề bộn nên thường thì em sẽ dọn phòng. Nếu mà cưới thì em làm dâu hả anh? Mẹ em rất là dễ tính, mà ở nhà anh thì còn một cậu út nữa, thì mẹ anh không cần em làm dâu đâu. Anh quyết định hay là mẹ anh quyết định? Dạ, em quyết định ạ. Nếu mà em hạnh phúc, em ở riêng hay em ở chung, ba mẹ cũng đồng ý thôi ạ. Qua kiểm chứng nãy giờ cô gái bệnh lo nói là anh này ảnh cảm xúc á, nghe giọng anh nói chuyện qua cái bức rèm á là tưởng đâu ảnh vừa nói vừa khóc không á. Không có giọng như vậy. Nhưng mà qua để nghe để biết là có phải vậy không, hay là tao cho cái chất giọng. Dạ, nó hơi rè rè một tí xíu chị ạ. Bạn có tật xấu gì không? Đôi khi em giỡn hơi nhây một tí xíu. Bạn đồng nghiệp của em ví dụ đang buồn chẳng hạn, hay đang thất tình gì đó, thì em lại chọc cho buồn hơn. Có thể nghe hơi buồn như một tí xíu. Vậy nhưng mà nhây mày là quá nhây. Bây giờ là mình tính khi nào mình tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ từ 28 tới 30 là ok ạ. Ví dụ trong năm sau. Mình có đặt ra một cái tiêu chí tìm bạn gái như thế nào, cái chuẩn như thế nào? Từ khi mà em có bạn gái cũ là mối tình đầu của em á, thì cái tiêu chuẩn lại hơi giống bạn gái cũ một tí xíu. Chứ gì trời. Thế em thấy hài lòng với bạn gái đó, cho nên em muốn là người sau này cũng sẽ giống như vậy. Là bạn ấy rất là ngăn nắp, đúng với em. Nhưng mà em ơi, Dạ. em nghĩ cái điều nè. Nói ra vậy nếu là như em làm như vậy đôi khi là tội nghiệp cái người sau này. Em cái gì cũng giống người bạn gái cũ hết trơn á, cái gì cũng nhắc lại gì đó, đôi khi lại gây tổn thương cho người ta. Chị hỏi là cái tiêu chuẩn thì em nói như vậy thôi, chứ em không có áp đặt. Em không bao giờ áp đặt ai. Bây giờ em nói cái tiêu chuẩn em là ngăn nắp. Dạ. Chứ em nói phải giống bạn gái cũ em chi, cái câu đó vô thấy mất điểm rồi. Dạ. Bỏ cái quan điểm ấy đi. Em đưa ra tiêu chuẩn đi, coi như là ngăn nắp. Rồi gì nữa? Biết làm việc nhà. Biết làm việc nhà. Rồi quan trọng là tôn trọng lẫn nhau. It's okay. Vậy thôi đơn giản, cả ngàn cả tỷ cô gái trên đời này đáp ứng đủ những cái tiêu chuẩn đó của em. Chút mở màn lên là phải xin lỗi vì cái câu anh vừa mới nói đó đi đó. Chứ tôi là tôi không có bấm nút rồi đó. Đúng không quý vị? Em nghe mà em cũng hơi buồn là tránh cái chuyện đó đi ha. Dạ. Đừng bao giờ nhắc chuyện đó nữa. Để anh xem nè. Chào em. Cô gái rất xinh xắn. Anh Linh nói gì cho cổ vui, tại cổ nói là cổ nghe vậy cổ hơi buồn. Đúng, anh nghe cũng buồn. Nhưng mà có lẽ rằng đây cũng là một cái khuyết điểm mà cũng là một cái ưu điểm. Anh nghĩ rằng đây là một anh chàng rất chung thủy. Dạ. Nói chung nếu mà ảnh vượt qua được cái mối tình đầu rồi á thì em chấp nhận. Chứ cái kiểu mà còn vương vấn mà đi tìm mối tình khác thì không có ổn. Thôi để chút mình nói chuyện mình sẽ cảm nhận điều đó. Dạ. Anh này thì cũng dễ thương, cũng tự lập bản lĩnh lắm á. Bây giờ mình tham khảo thử ý kiến người thân đi, rồi mình cho hai bạn gặp nhau. Hôm nay bạn trai có đi với ai không? Dạ hôm nay em có đi chung với lại mẹ của em, hai cô em gái và bạn của mẹ em. Có mẹ ngồi đây nữa. Xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Chào khán giả trong trường quay. Con chào cô ạ. Chào con. Cô nãy giờ có thấy sự việc diễn ra, cô cũng muốn nói cái gì với con cô? Tính tình của con trai hồi từ nhỏ đến lớn thì cái tính cũng rất là thiệt tình. Đôi lúc nhiều khi nói gì ra thì nói trong cái lòng của mình. Cô nhìn thấy cô bên này thế nào cô? Chào cô. Bạn gái bên này như thế nào? Con gái thì rất xinh, rất dễ thương. Nếu được thì hai con tìm hiểu
là do hai con. Dạ. Em gái ha, em cảm nhận anh mình nói thế nào? Dạ con chào chú Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ. Dạ thì Chào con. dạ thì hồi đó giờ thì khi mà con lên thì con cũng ở chung với anh hai á. Nếu mà chị với anh hai á có duyên mà tìm hiểu với nhau á thì em đảm bảo với chị là anh hai là một người rất là biết phụ giúp. Mỗi khi mà em làm việc nhà hay gì đó thì anh hai luôn phụ giúp với em. Nhưng mà giờ chị chỉ được hết trơn, chị chỉ ngại có cái vụ là bạn gái cũ của ảnh thôi. Dạ em không biết là bữa nay ảnh cảm xúc hay sao chứ bình thường ở nhà không có nghe nhắc gì hết trơn á. Hôm nay em có đi chung với ai không? Em đi chung với mẹ với lại mẹ của sếp ạ. Mẹ với mẹ của sếp? Tại vì em biết đến chương trình này á là cũng nhờ sếp, mà sếp em biết là nhờ mẹ của sếp. Trời, mẹ với mẹ của sếp. Dạ, chào cô. Xin chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh, khán giả tại trường quay. Cháu đây thì nói chung cái câu chuyện bên bạn gái thì học cũng buồn, bất mãn thiệt. Nhưng mà sự thật trong tâm thì sao thì không biết. Thì sau này nếu như mà bên em có chọn có quyết định thì tìm hiểu thêm để bước tới cái hôn nhân kia nó. Dạ. Rồi, cảm ơn cô. Thôi bây giờ á, màn sẽ kéo lên. Em sẽ tìm cách xóa tan những cái điều nãy giờ cô ấy hơi buồn đấy nha. Kéo màn. Mời em. Chào em, anh có tí quà xin lỗi với em về. Dạ, cảm ơn ạ. Anh nghe được hình như quê em ở Vũng Tàu đúng không? Em ở Vũng Tàu thôi, còn quê gốc thì Hải Phòng. Trước đây anh có đi du lịch một vài nơi thì anh cũng khá có ấn tượng với những bạn mà ở biển, đặc biệt là ở Vũng Tàu. Từ Sài Gòn đến Vũng Tàu rất là gần đúng không? Em đang ở quận mấy? Em ở Gò Vấp anh. Anh ở quận 7, có thấy xa không? Còn trong Sài Gòn là còn gần á. Ở Vũng Tàu thì em ở gần biển không? Không, từ nhà em ra biển thì khoảng tầm 30 phút, không 45 phút ấy. Ghê vậy, xa vậy? Ở xa biển như vậy á thì có hay ra biển chơi không em? Cũng ít lắm anh. Vô vấn đề tình yêu đi, chứ hỏi biển hoài vậy. Quan niệm về tình yêu của em như thế nào? Đã yêu thì phải tin tưởng, với lại chung thủy. Đó là hai điều quan trọng nhất. Với lại mình phải biết thông cảm nữa. Anh hiện tại thì đã sẵn sàng để tìm hiểu mối tình mới hay chưa? Tại vì lúc nãy nghe nói chuyện á, thì em thấy anh vẫn còn bị ảnh hưởng. Chắc chắn là có rồi em à. Tại vì thứ nhất anh không còn níu kéo bạn gái cũ của anh thì anh mới tới đây ngày hôm nay. Vấn đề thứ hai là do anh quá thẳng thắn và anh cũng không muốn giấu giếm sự thật đó. Rồi vô chuyện tình yêu đi. Em thích hẹn hò khoảng thời gian nào trong ngày? Em thì làm giờ hành chính, rảnh buổi tối, thứ bảy chủ nhật rảnh. Thứ bảy chủ nhật thì ok, rảnh thì mình có thể 2 ngày rồi đúng không em? Buổi trưa thì anh có thể đi ăn trưa với em, tại vì anh có thể rảnh từ 12 giờ tới 4 giờ 30. Em làm ở Tân Bình anh. Anh nghĩ chắc từ nhà anh qua đó khoảng nửa tiếng thôi. Vậy cũng đâu có xa lắm đâu. Ủa sao đường xá hoài vậy? Bây giờ 30 giây nữa nói về cảm nhận về nhau. Về bề ngoài thì em rất là ổn và anh cũng thật sự gửi lời cảm ơn ban biên tập chương trình đã tìm một bạn đúng như ý của anh. Còn em thì sao? Đối với em á, thì mới lần đầu gặp thì ngoại hình quan trọng, nhưng tiến sâu vào mối quan hệ thì tính cách quan trọng hơn. Nếu trong tương lai em đồng ý về mối quan hệ giữa anh và em thì anh hy vọng là em cứ thẳng thắn với anh thì anh thấy như vậy thì nó sẽ dễ dàng hơn. Em có muốn hỏi thêm gì nữa không? Dạ không. Thôi hết giờ rồi. Còn hỏi đường nào nữa không? Rồi đó, xong đường rồi đó, giờ bấm nút không bấm. Rồi đặt tay sau nút bấm đi bạn. Suy nghĩ thật kỹ rồi quyết định nhé. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, hãy nắm tay nhau để nhớ ngày gặp mặt hôm nay. Bây giờ trước mẹ của bạn gái, bạn nói gì đi? Dạ, cháu cảm ơn cô rất là nhiều khi cô dành thời gian tới chương trình ngày hôm nay. Và nếu mà có cơ hội tìm hiểu con gái của cô thì chắc chắn là con sẽ chăm sóc rất tốt cho cô ấy. Cảm ơn cô ạ. Câu này được nhất trong ngày đó. Không. Con gái nói gì với... Cái này thì tôi tin anh này rất là chung thủy. Còn em nói gì với cô không? Dạ, đến chương trình thì con cũng muốn gửi lời chúc sức khỏe tới gia đình cô. Với lại không biết nói gì. Cảm ơn cô đã sinh ra một người cho con nắm tay. Rồi, cảm ơn các bạn.
chúc các bạn thật nhiều niềm vui hạnh phúc nha. Đây chiếc vé xem phim để các bạn có thời gian tìm hiểu nhiều hơn. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Quà tặng dành cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá là 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc là thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng tại các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Dạ, cảm ơn chị Cát Tường ạ. Cảm ơn Rồi, hãy nắm tay bạn ấy. Hai bạn nắm tay chặt vào nhé. Đi ra Bỏ phía qua trước, tất cả chuyện đường cũ. chính chính mà đi nhá. Hãy hướng về chuyện mới bạn nhé. Đi đâu vô đó. Trời ơi, tôi thiệt tình luôn á, tôi cứ lo cô là cô không bấm không Lo á. chứ. Thôi dù sao họ cũng bấm nút rồi. Mong rằng những điều tốt đẹp, hạnh phúc sẽ đến với họ. Còn bây giờ, thời gian đã phát sóng đã hết. Chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt. Hẹn gặp lại tuần sau quý vị nhé. Cảm ơn nhãn hàng Mát Hair, viên uống ngăn ngừa rụng tóc đã đồng hành với chúng tôi. Quý vị có thể theo dõi thông tin trên fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò, xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media và đừng quên nhấn subscribe. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.